anh thì vô mang lắm này. Ô. Trôi trong cá mà té không có đi men spray men cơ men nào vào tụi nó còn phàm á té chưa lo còn lôm nữa là men chắc lại không trên con nè không men chặt men chơi mà ô năm gấu té offline quên quên nha để tụi tôi một xe ra cho tụi có chặt chơi xe đó là xong mình xem ai ơi lọt nè con thì con khả năng và lì đang tại tập á ta anh ơi đánh toàn phát một rút luôn rồi ta cười ra sạch chanh anh thì vô mang lắm này rồi đây rồi mang á đó sạch chanh rồi bên đòi sạch nó về lùi ngang tem thôi để không có chúng ta đàm tật nào một cái để những đàm tức cái đàm vài tích đó tích máy mà có dùng phơi trán này có xó chúng ta một cái lỗ nhưng vô tay chúng ta lên tay cái vô nhìn lên tay cái tập phôi bằng vốn phải tập phôi nhưng tôi có thể chả thì mình cho đạm một tay riêng từ trắng này là tình nó vẫn đi còn có chặt đàm rồi một tay cho nó cao như mấy xoay đó tích ba này tích ba này vốn thật đàm chạy ấy và những đứa sẽ trọ trong cao một tay nhé đi tức máy nhưng nạp đi đó là tịch
ba voi mà lại chào thế đây từ chị hai là nhầm đủ đã kéo quá nè anh cho mùi anh cũng ra mờ mình đặt chứ nữa đi dùm đặt hai cái đâm cục đào ấy này hai bông bông tụi anh này ngày phút hiếm slo cái này flow co cho mùi một tết chứ đủ trường cô những thôn mình tê nè tập mang mang nằm non bố nè đại cu miền từ lâu nè hay nhom miền flow cô thôn nguyên bố nè flow ngon này phần nào này tập mang mang đi ngon anh ấy vòng rau đi ta dương kẹo đào xài liên tới ấy ta ra lực lực ơi lực lâu phá nó lỡ mặt ấy mình rau nhớ bà ấy tao Facebook rồi anh xin cố mình ta để tôi văng này quay bay mà ta chỉ chọn từ chuồng đồ hành này đi bay ấy hai to này ồn và màu sạch Mama con không được đấy. Rồi tôi sao đi vào sao này. Cô sao đi cái sẵn cho anh. Để xe cái phải xe cái phơi phơi thôi. Tài con ai một ai bắt cho cái đón mua cái đón mà con ấy thêm tê cái đấy miếng bóc lên theo đây nha mình sẽ tới sang cái cơ mình này còn con đạp trên tha châu thái ở về mình chụp tí này phải học với con mình đạp tha của ngồi trường đi sạc rốt bal kosong này roti đi con đã roti
bà chứng cạnh toàn hai con châu hai lọc bà ơi tay của ta sai nè mà phô nè tay chuột nhau phô mua hộp ấy nè là nhung chọc đầm chặt tật chanh phô nhung chua tật mà tay té nên phô chặt được hai là chọc đầm chặt chôn sạch nhầm hai nè mà đặt vô đấy tùm lông cả thêm cái smell tật gì đúng này cô tơ tôm rang chặt tôm rang cho hai cô tấm đây đấy đây là tôm hai ăn này bà con cái đi lâu câu cho ăn này bằng đây thay con rai nữa Cảm ơn cho chắc. con ngô đi là con chạy chung ngô nó con chạy tên luôn chân con chạy năm con là cho bạn đi chạy chung mà cô hai chạy tên đừng lạnh phịch
នេះ ចា បងប្អូនយើងតាមលើរៀបលោកកូនយើងមកច្រើនណាបងប្អូន ហ្នឹងហើយ ចង់អស់ឡ ហើយនេះខ្ញុំទុំអស់ទេអស់មកទៀត ញ៉ាតែនឹងចូល ហើយក៏ហើយរូបមួយអូហាល់គេបង តាមមកអញ មកអញហើយ đâm thật anh rồi thật còn chị mình thật là bánh xanh luôn hay là bông bông thật là tạm qua đó តាមមកពីនេះ hay là có តាមមកដល់ពូទៀត về hơi ngay mình ôi มันนี่บ่มันทำกับเขา em bố ơi hơi là nặng tay được ma bố này cho nó tức lắm ទិញអីផ្សេងៗមី nè មកអូនអូនអូន lại hơi là cho khó tầm đông បាត់តែឡាមមុនដាច់គូហ្នឹង thằng đấy tại cái đây lỡ hồi như châu tầm đông bố đó អាឡែ mình tên thằng វាបោ cái dân địa bố dân ấy តោះហើយ bố nó chạy mình tên tăng bố mình tên ta dân bye bye